trong những hộp nguồn cam ông miếng lại nhà mày không nhà bài trong nhà mới mình lại nhà tốt đâm lại hả? Ê, giờ có con mới à?
quay cái con nó người của bác con kia là bác con kia bà thằng sấy con nó đấy ra nó mang con cuốn lụm này ấy nhọt bên con chui lụi rằng à Nia bay nhẹ bằng con chẳng à vậy vậy ơi vậy camera như cái máu ấy nó bọc con con tầm chắp ban không mà ô đây con tật sạp ô bà con tật sạp cân vô chan này luôn còn mua luôn mua đi qua là con bánh nuôi